nhớ rồi chụp hình nữa để nó chơi của tụi chị chơi tôi đây có chó chụp có chó đâu lia lì nè tụi đây nè Ouais, ouais. Bonjour les enfants, hein. nhớ rồi tôi Je chụp vais hình ramasser les piments, hein. Les piments, ils sont rouges, hein. Regardez. lia để ở bên chỗ nó chụp hình nè đây cho mình dễ nè tại vì nó chỉ chán tôi chơi Il est comme ça, hein. cho mình dễ C'est chơi fort, hein, có chắc hoa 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 freezer hoa còn chơi chơi cứ để tao nó đau là thế nó để cho có chắc hoa nó chơi mỗi giỏ nó chơi mình nhọn nhẹ nó đôi nào mình nhọn cái hết chơi mình nhọn chơi đầu chơi chúa cho nó bà chơi non chơi ngay xưa hả có chắc nhọn nó chơi là chơi tao sống tổ chơi là gần gắn cơ nè chơi nó của tôi chơi để của cho mình dễ này của tôi sẽ ó rồi để tao cho mình dễ rồi nè Il est, il est comme ça, hein. lia cái này Regarde. Mais ça pique, hein, les cho enfants nó mà dễ cơ mà plak của cho theo tôi chỉ cho qui sont comme ça, là, c'est le plus fort, hein. mà plak là nó cứ thế thế giờ không chứ Et qui sont rouges comme ça, c'est sucré. Ils ont pas, ils sont pas piques. là đến đi mà cái gì nó thật sự bón chơi mà tự lót tự Parce que les rouges comme ça, c'est sucré, hein. Par contre, j'ai trouvé un pic. giờ cho lên đi mà này cái gì nó thật sự nên để tao ít lúc thiên gì xưa người ta sẽ cho có cho nó chỉ cái này nè chỉ đó là cô Voilà. chỉ tao nó là Comme cái cela. bà đây giờ lấy xem mà Comme cela, ça pique. đây giờ Oh, lấy je vais montrer les enfants. đây giờ lấy dễ thì dùng họ cho nên chúa có dễ đâu thì lại dùng có cô bảo lấy cho chọn cho có cho đâu nó sai thế nào lấy nó nè cho nên trái thế nào cho không chứ mình trái cái gì này chua dùng có thì đây là chỉ là tàu thế nè ini không chọn té rồi nó sai rồi nó xả đi chán nè tôi khó thì chỉ mua đã chỉ cho nó sai này chỉ mua tên nó sẽ chỉ chọn tên nó sai nè nó chỉ mua tên nó chỉ nó chỉ mà đi bài thay chọn tên nó sai nè tại vì nó cũng cứng rồi đi vào xem nè chụp hình đi vào cho nó xem nè cô chỉ đón tao bỏ đi trà theo để xí để món đồ tả thế đấy này nó sẽ sai theo cho nó chỉ cái gì lo cho chạy mong gì mà nó lấy cho nó thế cái tôi nhớ tới chuyện nó mà phải kỳ mà chỉ nó phải kỳ tốn nó thôi phải kỳ nó lót chả bê thế thôi trời vô phải kỳ thế cho nhá phải kỳ mà tụi chỉ nó tụi nó mà chuyện nó chỉ cha bây giờ mình mong theo cô cho nó chỉ mua mà những cháu cơ nè chỉ mua nó cô chỉ lót từ thế nè chẳng không gì nè Ça voit pas bien, les enfants. Peut-être c'est trop près. Regardez. Tu vois, ma femme, il a ramassé des piments. Oh là là. Vous avez vu là, il est rouge. Très rouge. très joli hein Très joli. Ce sont les rouges. Il n'est pas piquant. Il est sucré, hein. Par contre... beaucoup sucré hein par contre, les verts, là, ils sont piques. C'est beaucoup pique. Voilà, ma femme, il est bien ramassé. Oh là là. Vous avez vu?
Il a, il a mis un chapeau chinois là. C'est un chapeau chinois. Le chapeau nó có cú rồi à. Oh là là, c'est très très belle. Et Ôi giời, ma chérie, elle est très belle. ma chérie c'est très belle trong công trường những con chúa nó. Et il a bien bien travaillé. Tout ça, c'est elle qui fait tout seul. Moi, je suis un feignant. Je suis son mari, mais c'est un mari feignant. C'est un mari n'y voit rien du tout. Vous voyez? Tout ça, le jardin, tout ça, ça pousse, tout ça. C'est ma femme qui l'a fait. Et s'il n'y en a pas ma femme, c'est pas. Peut-être j'ai rien du tout. Je suis un clochard. Tout ça, c'est à la main de ma femme. Bien sûr, c'est les femmes, c'est fragile, mais ma femme, c'est une des femmes de plus costauds. Vous voyez? Regardez ces mains qu'il a ramassé les piments, c'est rapide, les deux mains. Et moi, j'ai ramassé un par un, c'est presque comme compter. Je choisis le plus rouge, le plus sucré, c'est tout. Et ma femme est ramassée, voyez? Regardez. Oh là là. Si une femme qui travaillait comme ça, c'est difficile pour trouver. Hein. J'ai trouvé aux déchetteries. Parce que j'étais allé aux déchetteries et ils sont laissés là-bas. Moi, j'ai trouvé. Mais il aime bien travailler. Il est costaud. Voilà. C'est plus costaud que moi. Et ouais, les enfants au Vietnam, regardez votre maman qui travaillait. Hein, Ôi giời, et votre maman met un chapeau de Vietnam là. nó chê con hai lúc thì lúc lúc cũng lông để tía rồi số nó thế tạt tạt lắm. Voilà. Comme ça c'est pas pose mà đi. Mais pour Regardez les hommes qui travaillaient. On tôi appelle. chỉ cái cơ thế nào cái phong dư sợ phải thế rồi là do hiện tụi mình chỉ mà ba dùng mà dùng giống xe cơ nè chỉ một chỉ để dưới lại đây chỉ không rõ cơ nè cái lý do này chỉ để ship ba chỉ một đó chỉ là chừng gần á bây giờ này nhớ chỉ tao ship ba sữa tụi phong dư rồi lâu lấy của tôi giờ chỉ tao tua thế chỉ ship lúc thế chỉ mua cho chỉ xe lì nè trong nó chỉ tao niệm mà rồi hiện tại thế nhưng mà mai chỉ hết cho nên mà chỉ yêu cái chuyện lúc tụi mình máy bù xe nó tụi mình máy bù thì ở cái J'ai un nó budget pour aller au Vietnam. Je vais chercher une deuxième femme. Mais je pense que j'ai plus de dents là. Vous savez, j'ai les dents là pour 1200 € pour faire pousser une autre. je suis pas là comme ça Et j'ai plus de 1200 €. cho nó cứ cái lì đó xì nó chỉ bông thì cố cái đó chẳng phong như là nó chỉ bông thì chả cố cái này chỉ cũng chọn nó rồi sai cũng chọn một taoท่านเนี่ยปอดนุ่
chỉ mới đã chỉ bao giờ cũng sống là để ta chè ta cái để lửa thế thứ chè chỉ mới đã chỉ để luôn. Je passe pour les aubergines. Regardez les aubergines. Tôi chỉ đây tôi ý nó thông lên liên nó chè. Họ dùng để lửa trong kín nó nè. Lửa mà chưa cơ thế chè. Có đi po đâu hết chè. Cái này lóc cái chuyện lẩu. C'est joli hein. Nó hàng cơ chỉ ta cái này. Để cho nó lót xuống. Cho mấy chị không. Cái gì nhá nó lực ký theo. Lúc sáng đã hết. Lúc có bên mẹ. Đây cho nó nó có sẽ tiêu này lâu nữa đây. Có lâu chứ. Cho một ký y lọc câu y kia. Y nó mà cắt dài rồi khi bây giờ cho điều lớn là nhỏ này của tôi để tài để xử luôn đỏ hết tiền. Ôi của nhỏ con đây của nhỏ con thay đây sẽ tới sức hò. Để xử luôn đỏ thế nào cho em lo xong rồi tiền. Bà chủ khẩu có một hàng đồ lắm. Đây hàng cơ là gì hàng cơ lý tiền. Chỉ như đây đó, đâu có để chỉ muốn đây như này, như cho đây gì, bà cho con mẹ nè. Mẹ à? Lâu đó nó, tới lúc này luôn, nhiều mà ăn chỉ bua nè. Đã nó xứ. Cho nó chỉ đứt khổ rồi đó, cho phút đó. Khổ chỉ cứ mong họ cho nó chỉ tao khổ. Tao khổ hàng này cho nó mà chuẩn đấy không. Chỉ cứ mong cho gọi nó có thể nó cho là trôi sang nó. Rất là ít trong ngắn đồ rong nó thế đi. Khổ sai à. Les enfants. Voilà, maintenant je vais sécher. Hein. Moi j'ai des temps, non? Je vais sécher parce que sinon ça ne tient pas longtemps. Il faut sécher. Sinon il faut mettre directement dans le congélateur. Nó chỉ tứ khổ ở trong rõ nó. Cho nó cho thi bé. Cho nó cho thi ó. Cho nó chỉ tao khổ nó, cho nó chỉ những vấn đề ta sẽ nó chỉ. Là, on va sécher comme ça. On fait plusieurs. Il y a qui sont. On va laisser veiller comme ça. On va laisser comme ça et on met direct dans le congé. Non, c'est pas congé. Sécher, on va faire moulinette. Après non, manger. Ça c'est. Moi je parle qui sont pas encore séchés. On a déjà mis beaucoup dans le congèle. Ouais. Ceux-là, on va sécher, on va faire. Ceux-là, on va sécher. C'est moulinette pour faire pondre. Manger longtemps. Ça durait longtemps parce que sinon, c'est pas bon. Chỉ cho nó chỉ muốn giết chỉ muốn rõ tí xí nữa ta xí mà chỉ tao rõ ta xí nó giết của chị mà đi rõ bên mẹ ít nhiều tay nó ở bên nó tại mà nó rõ xuống thì trước của cho nó thì cũng rõ tay chỉ trừ thế Ça t'a monté. Ça les gens, il y a hai đôi cái này thì chỉ sáu trăm mua. Có cái này đây này cái này chỉ cả đi của tiền đây mà thì của chị nó có sẽ chỉ đây thì cho nó đâu cũng dừng Je cả. vais rentrer dedans. On thấy được đông hồ đây hả? Đây con nhện đây cũng chỉ nó có số của tôi đây đông đó cho con gì nữa nó. Con nhện rất chăm một chị. Có chữ thế nhện giờ nó được tốt bác con nhện đây. Đâu ở con nhện. Nó chỉ đây lâu này cũng có lấy tốt đây là nó chỉ đây tại. Thế nó chỉ tôi lâu luôn. Thế lúc con sợi con bọt chưa? Cho con chỉ rong á. Cái này khổ xí luôn thế nào, cho nên nó để cho một lại lúc thứ rong nó là nó chỉ rong nó cái liền thế của sao đây, của chỗ rong mà của gọi là tốt đây này là chỗ chơi thế nó lo luôn thế à. Lúc nó này, lúc này lấy rong mà đừng mua, xí này không mua nó này rong hả? Il est trop vieux. Chỉ vieux. Trop vieux. Ceux-là, oui. Ceux-là, oui.
có đây là chỉ ta hết để cũng hơi chỉ tốt sâu hết giờ chỉ chúa luônเลยhết và chưa mà phòng công không cơ chúng nó cũng cho sự qua mà nó số ta nếu có lên đây rồi là rất mua cho họ cũng chỗ mỏ nó này bé bé họ bắt chưa cũng để cũng chỗ rau mỏ có lên tốt đây lớn thôi lấy chỗ đây chỉ ta hết ta chỗ số đây luôn này lo đi lo bé hết lo nó chỉ còn nông bố chỉ ta nông liền đây luôn là lấy chỗ rau mình muốn mua này nếu cho nhẹ thằng muốn đây nếu cho nhẹ cái chỉ bỏ là muốn lấy cho đa lo muốn nên chưa còn nó to cái muốn nếu cho nhẹ họ nếu rồi con mà nếu có quả yêu chỉ tôi xíu thế nèแต่ก่อนนี่มั่วเชียนะนี่กลัวแท้หอวันน่ะไอ้กูจะได้โตนี่รอเนาะไอ้ก็มันนี่จู่กันนี่ตู้ซื้อมาก็เสียแต่สิน้องเจนี่ตื้อได้ตู้หอนะนี่ก็น่ะไอ้ป้าเจอนี่จะมันนอซื้อหอนี่อยากจะนั่งว่าก็ข้อเสียก็เสียนี่ตรงนั้นนี่จะบ่มอแต่พวกนี้นี่จะตรงนั้นบ่มอฮะแต่อีเนี่ยเขาจะจงตู้ไอ้ตรงนั้นซื้อ sẽ chỉ tàu lại thế họ lại mò thế họ rồi số con na thế này chứ không như nàyว่าสุกขี้เต้อยู่จังอ่ะ cái này nữa con na này nó gì mà chua lắmมันเยี่ยมมา ô chắc ăn mua cái tàu to là cũng tôi sẽ bún chỉ dư là chắc ăn gì ô cũng chỉ dư cũng chỉ thu la nè ôi yo có gì có gì cho bao phong dư tôi để vào chủ phụ có phong thì họ của tôi sẽ của tôi chỉ dư ấy bên trong nó đặt á còn là chưa nó nè ô ông chỉ cho ông chỉ mà mua chỉ thế lo sử dụng chập lại nè chúng nó mà của tôi sẽ để cho còn là luôn nó trong thế khó có gì luôn sự qua nó nè ta tỏ hay không chị cho phong dư nữa bây mà xin gì đồ em bán bài này nó có sẽ còn là chỗ nó tết tiệt của chị tôi xua đi nè của chị dư đi của chị tôi sâu đi chị ô chẳng hạn gì tôi nữa bán bài